Hà Nội vừa trải qua một cơn ác mộng, Hoàng lưu bão Bu Aloy tràn vào, biến thủ đô thành một đại dương bất đắc dĩ. Phố phường biến thành sông, hầm chui biến thành hồ, dân thủ đô thì từ sáng đến tối toàn phải đóng vai người nhái bất đắc dĩ. Cảnh tượng không khác gì một bộ phim thảm họa, xe máy nối đuôi nhau thành đoàn tàu ngầm mini, ô tô biến thành phao cứu sinh, còn dân thì bị bõm lội giữa biển nước ngay tại ngã tư. Ngập từ phố cổ sang phố mới, từ chung cư cao cấp cho tới ngõ nhỏ, không chừa chỗ nào. Và trong lúc người dân đang oằn mình chống lũ, chính quyền thì lại hẹn sẽ nghiên cứu giải pháp toàn diện trong thời gian tới. Vâng, lũ đến nhanh, nhưng kế hoạch thì vẫn đang tới chậm. Anh em ạ, chống ngập đâu chỉ là câu chuyện của mưa bão, mà còn là câu chuyện của cái đầu, của tầm nhìn. Nếu thế giới đã học cách biến công viên thành hồ chứa, xây hầm chống lũ dưới lòng đất, thì chúng ta lại biến hồ thành chung cư và xây cung điện hành chính to đẹp nhất khu vực. Và trước khi vào chi tiết, anh em nhớ like video, share cho bạn bè và subscribe kênh Nhất Thế Giới để không bỏ lỡ những pha ngập drama và phân tích thẳng thắn nhất về thực trạng đô thị của nước mình nhé. Nguyên nhân ngập lụt, mưa mùa mới, drama cũ, chính quyền sắp có. Anh em đừng tưởng chuyện ngập lụt chỉ do trời mưa to. Không đâu, nguyên nhân thì nhiều, nhưng tóm gọn thế này. 1. Hệ thống thoát nước. Cống rãnh Hà Nội và Sài Gòn được thiết kế từ thời ông bà ta đi xe đạp, giờ xe VinFast lội nước còn chưa xong. Ống thoát bé như ống hút trà sữa mà bắt gánh mưa cực đoan thời biến đổi khí hậu. Thế là nước chỉ có một con đường duy nhất, đi vào nhà dân. Hà Nội, hệ thống thoát nước chỉ chịu được khoảng 310mm trong 2 ngày, trong khi bão Yagi đổ thẳng 310mm trong 10 giờ. Toàn ngay lập tức. Hoàng lưu bão Bu Aloy, số 10, gây mưa to đến rất to tại Hà Nội, từ ngày 29 đến ngày 30 tháng 9, khu phía Nam, trung tâm, phía Tây thành phố mưa phổ biến 150-250mm, có nơi vượt 300mm. Thành phố Hồ Chí Minh, dự án chống ngập 10.000 tỷ khởi công từ năm 2016, tới tháng 7 năm 2025 vẫn mới 90% hoàn thành việc kiện tụng và vướng pháp lý. Người dân thì nói, tiền thuế thì ngập trong dự án, còn đường phố thì ngập trong nước. Rác thải cũng góp phần, từ túi ni lông, vỏ chai, tới ghế nhựa, tất cả đều thành nút bấm dừng khẩn cấp cho hệ thống thoát nước. Năm 2024, Bộ Tài nguyên Môi trường từng công bố Việt Nam nằm trong top 5 quốc gia xả thải nhựa ra biển nhiều nhất thế giới. Vậy bảo sao Nguyễn Hữu Cảnh, Lê Văn Việt cứ mưa là ngập nửa mét đến 1 mét? Hai, đô thị hóa thần tốc, ao hồ biến thành chung cư. Ở nước ngoài, người ta biến bãi rác thành công viên, còn ta thì biến ao hồ thành cao ốc, rồi xây vài cái hồ điều hòa bé tí để gọi là cải thiện cảnh quan. Thành phố Hồ Chí Minh hiện đã bê tông hóa khoảng 80% diện tích đô thị, khiến mưa rơi xuống chỉ có thể chảy thẳng vào nhà dân thay vì thấm xuống đất. Hà Nội, sông đáy, sông Cà Lồ bị lấn chiếm, nhiều hồ tự nhiên bị san lấp làm dự án. Hậu quả, khi bão số 3 đổ bộ, nước lũ dâng báo động 3, dân sơ tán hàng loạt. Hà Nội sau Bu Aloy, mưa rã rít len lỏi từng ngõ, đường như sông ở Nguyễn Xiển, Khuất Duy Tiến, Thái Hà, Cổ Linh, Ngọc Lâm, Lê Quang Đạo. Nhiều tuyến đường ngập sâu từ 30, 50, 70, 80cm, phương tiện bị mắc kẹt, chết máy giữa đường. Ba, triều cường biến đổi khí hậu, combo ngập kép. Sài Gòn có công thức riêng, cứ mưa triều bằng ngập kép. Triều cường tháng 10 năm 2024 từng dâng tới 1,7 m ở trạm Phú An, cao nhất trong 70 năm. Đến năm 2025, kịch bản này lặp lại, dân thì chèo xuồng, còn chính quyền thì họp bàn chuẩn bị kế hoạch.
Hà Nội, bão Yaji 310 mm/10 vượt gấp đôi năng lực thiết kế thoát nước. Bu A Loi đổ xuống khiến mưa cực lớn, khả năng triều cường mưa nước dâng hạ lưu làm ngập các khu trũng, đường phố. Mưa lớn kéo dài theo hoàn lưu bão, cơ quan khí tượng cảnh báo ngập trong khu dân cư, vùng trũng thấp, nhiều tuyến phố, khu đô thị của Hà Nội bị ảnh hưởng nghiêm trọng, báo động về hệ thống thoát nước bị quá tải. Miền Trung, bão số 3, tháng 7 năm 2025, lượng mưa lên tới 150 đến 283 mm chỉ trong một đêm, biến Quảng Bình, Hà Tĩnh thành biển nước. UNICEF còn cảnh báo, biến đổi khí hậu làm mưa cực đoan ở Việt Nam tăng tới 30% trong vòng 30 năm qua. Nhưng nghe đâu nhiều nơi vẫn nói, sắp có kế hoạch ứng phó. Bốn, quản lý đô thị, Venice phiên bản lỗi. Có lúc tôi nghĩ các ông quản lý coi ngập là đặc sản du lịch, nên thay vì chống ngập thì lại BR. Hãy đến Sài Gòn, trải nghiệm Venice Đông Nam Á, free to free cá sấu và tặng kèm dịch vụ câu cá ngay trước cửa nhà. Hà Nội cảnh báo ngập lụt kéo dài, nhưng nhiều nơi người dân nói hệ thống phản ứng chậm, quản lý đường phố lúc mưa lớn hoảng loạn, nhiều tuyến đường chưa được xử lý thoát nước tốt, giao thông kẹt, người đi đường mất nhiều thời gian, nhiều tiểu thương bị thiệt hại vì không tiếp cận khách. Drama ngập lụt lặp đi lặp lại không chỉ vì mưa, mà vì chính quyền cứ mãi sắp có giải pháp. Trong khi đó, dân thì đã có ngay đôi dép tổ ong để bơi trong thành phố. Thế giới chống ngập ra sao và giải pháp cho Việt Nam? Trong khi ta còn loay hoay nạo cống, đắp bờ bao, thì thế giới chơi lớn thế này đây. Tokyo, Nhật Bản, có hẳn một cung điện chống lũ gọi là G-Kans, đường hầm sâu 50 m, rộng bằng sân bóng. Nước mưa dồn vào, bơm công suất khủng thổi ra sông như Rapid Tiger. Nhờ vậy, Tokyo mưa bão vẫn đi tàu điện, không phải lội như cá. Tháng 7 năm 2025, Việt Nam ký cam kết hợp tác giảm rủi ro thiên tai với Nhật, học luôn công nghệ AI Modeling và Autonomous Sensing của Fugro để dự báo lũ theo thời gian thực. Nhật cũng hỗ trợ ta làm hệ thống đê và hầm chống ngập kiểu Tokyo. Singapore, đảo quốc nhỏ mà não quốc to. Họ biến công viên, hồ nước thành bể chứa khổng lồ, có cả underground rainwater storage, hồ ngầm dưới phố, mưa xuống nước chui tọt xuống tầng hầm. Trên mặt đất dân vẫn ngồi ăn dim sum, sống chill như không, dân vẫn đi dạo bình thường. Hà Lan, sống thấp hơn mực nước biển, nhưng đâu có chết đuối. Họ xây đê, cống điều tiết, nhà nổi, cả nước trở thành cường quốc đá nước ra khỏi nhà. Wow! Việt Nam cũng đang học bài bản này qua dự án đối tác chiến lược về thích ứng biến đổi khí hậu. Hà Lan còn chia sẻ mô hình Sponge Cities, thành phố bọt biển, hút nước cực mạnh, giảm ngập tới 80% như ở Thượng Hải. New York, Mỹ, sau siêu bão Sandy năm 2012, đổ luôn 20 tỷ USD xây tường chắn biển, đê bao quanh Manhattan. Ở ta thì sao? Sau mưa, thay vì cung điện chống lũ, lại lo xây cung điện hành chính. Đúng chuẩn tầm nhìn cấp phường, tham vọng cấp vũ trụ. Hả? UNICEF và IOM, họ không chỉ nói suông. Từ năm 2024 đến 2025, hỗ trợ Joint Response Plan for EAG, cung cấp nước sạch, bảo vệ 1,5 triệu trẻ em miền Trung, xây cả nhà chống lũ ở Cao Bằng, giúp dân bớt khổ. Đúng là quốc tế vào tay là có khác. Còn Việt Nam mình thì sao? Có cố gắng chứ không phải không. Nhưng nói thật, nhiều cái cứ như chữa cháy trong khi nhà đã ngập tới nóc. Hà Nội, xây thêm hồ điều hòa, Nhân Chính, Yên Sở, nâng cấp cống ở trung tâm. Nhưng mưa cực đoan thì hồ bé như ao làng, ngập vẫn toang. Thành phố Hồ Chí Minh có siêu dự án chống ngập 10.000 tỷ với cống ngăn triều, đê bao sông Sài Gòn. Nhưng 9 năm rồi, năm 2016 đến 2025, vẫn là 90% đã xong,
lúc thì đội vốn, lúc thì kiện tụng, nhiều đoạn đứng im như tượng đài. Có lắp máy bơm khủng, nhưng hiệu quả, hên xui. Miền Trung, Huế, Đà Nẵng, Hội An có hệ thống cảnh báo, sơ tán dân khi bão đến. Nhưng lũ quét, sạt lở cực đoan thì kè đê cũng như tường giấy. Miền Tây có hệ thống đê bao lúa, cống kiểm soát lũ dọc sông Mekong. Tuy nhiên, việc xây đê quá mức cũng khiến lũ không về đồng ruộng, gây mất phù sa, làm nông nghiệp khổ thêm. Giải pháp chơi lớn hay vẫn lội nước? Ngắn hạn, nạo vét cống rãnh để thoát nước, không phải cho cá đẻ. Làm bản đồ ngập online, cảnh báo real time để dân né đường. Ứng dụng AI dự báo mưa, Google và Fugrow đã có mô hình Digital Twin dự đoán ngập trước 7 ngày, sao không xài? Dài hạn, học Hà Lan, nhà nổi, đê chắn, cống ngăn triều. Học Nhật Bản, hầm chống lũ dưới lòng đất. Học Singapore, công viên, rooftop garden, hồ điều hòa để hút nước. Xây Smart City thực sự, cảm biến đo mực nước, bơm tự động, quản lý bằng AI. Muốn bớt ngập thì đừng bớt hồ. Muốn thành phố thông minh, trước tiên phải thông minh trong cách chống ngập. Thế giới đã chia tay, vốn có, công nghệ có. Vấn đề là ta có dám làm tới nơi tới chốn, hay lại để vốn thì chảy, còn nước thì cũng chảy luôn vào nhà dân. Anh em thấy không, chống ngập đâu chỉ là chuyện trời mưa, ngập lụt cũng đâu phải định mệnh, mà là sản phẩm của cái đầu. Nó là câu chuyện của quản lý, của tầm nhìn, hay nói trắng ra là có chịu làm tử tế hay không. Thế giới xây cung điện chống lũ, mình thì xây cung điện hành chính. Thế giới biến công viên thành hồ chứa, mình thì biến hồ thành chung cư. Và kết quả, người dân Việt Nam trở thành người lội nước chuyên nghiệp, xe máy trở thành tàu ngầm mini, còn chính quyền thì vẫn họp bàn kế hoạch sắp có. Nếu chúng ta cứ san lấp, cứ vá víu, cứ coi ngập là chuyện thường ngày, thì tương lai Việt Nam sẽ có thêm một danh hiệu mới, Atlantis Đông Nam Á. Nhưng hy vọng vẫn còn, công nghệ đã có, quốc tế chìa tay, tiền cũng không thiếu và tôn trọng thiên nhiên. Chỉ cần bớt tượng đài, bớt dự án lãng phí, tập trung vào cái dân cần, thì một ngày nào đó, Hà Nội, Sài Gòn, miền Trung sẽ không còn nổi tiếng vì ngập, mà vì thực sự đáng sống, hoàn toàn có thể trở thành những thành phố khô ráo, đáng sống và thông minh bậc nhất khu vực. Còn nếu không, mai mốt du lịch Việt Nam sẽ có thêm slogan mới. Việt Nam, Venice của châu Á, vé máy bay free, thuyền chèo tự túc. Câu hỏi cuối cùng dành cho các bạn. Chúng ta muốn sống trong thành phố để đi bộ hay thành phố để đi bơi? Bye!